Chào mừng các bạn quay trở lại với kênh của Nam Loan Channel. Trong video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn khắc phục lỗi PowerPoint Funnel Program with Content. Như các bạn thấy, ở đây mình đã có một file PowerPoint và sau đây mình sẽ mở lên cho các bạn xem. Lúc này sẽ xuất hiện một cái lỗi, đó là PowerPoint Funnel Program with Content, tức là không mở được và PowerPoint yêu cầu chúng ta kích vào Repair để sửa chữa. Mình sẽ kích vào Repair cho các bạn xem. Sau khi kích vào Repair thì sẽ có một cái cửa sổ thông báo lỗi hiện lên là Sorry PowerPoint can't read, tức là PowerPoint không thể đọc file trên cái ổ C này. Vậy để sửa cái lỗi này thì làm như nào? Mình sẽ chỉ các bạn cách khắc phục ngay sau đây. Đầu tiên các bạn sẽ đóng cái cửa sổ thông báo lỗi lại. Cách 1, unlock phần khóa file PowerPoint như sau. Các bạn sẽ kích chuột phải vào file PowerPoint đó, sau đó chọn Property và tại mục Security các bạn sẽ tích vào cái mục Unlock, sau đó chọn Apply, sau đó chọn OK. Và sau đó các bạn sẽ mở lại file bị lỗi. Như các bạn thấy đã khắc phục được cái lỗi là không mở được cái file PowerPoint. Trường hợp vẫn bị lỗi thì các bạn sẽ thực hiện tiếp như sau. Cách 2, thêm cái đường dẫn tới thư mục Document của máy. Đầu tiên các bạn sẽ đóng cái cửa sổ thông báo lỗi lại, bấm vào nút Close. Tiếp theo vào File, chọn Option. Tiếp theo chọn mục Task Center và các bạn sẽ bấm vào mục Task Center Setting. Tiếp theo các bạn bấm vào cái mục Set Location. Tại đây các bạn bấm vào Add New Location. Tại mục Path các bạn sẽ bấm vào Browse. Sau đó trỏ đường dẫn đến cái thư mục chứa file PowerPoint bị lỗi. Do cái file PowerPoint bị lỗi của mình đang để ở thư mục Document, do vậy mình sẽ điều hướng tới thư mục Document. Các bạn sẽ mở rộng Git PC, sau đó chọn Document, sau đó bấm OK, tiếp tục bấm OK, sau đó bấm OK và OK tiếp. Giờ các bạn tắt file PowerPoint đi và sau đó các bạn sẽ mở lại file bị lỗi. Như các bạn thấy đã khắc phục được cái lỗi là không mở được cái file PowerPoint. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh để nhận được thông báo khi có video mới nhất được chia sẻ. Xin chào và hẹn gặp lại ở các video tiếp theo.